Hai chào anh em bảo chị ở lớp mình là Tờ Lũ X8 rất vui quay trở bạn trong video ngày hôm nay với server 74. Cụm nằm trong cụm server gộp 74 với 73. Đây là cụm server hot nhất nhì trong cụm server 7x, và server 7x thì lại là cụm server hot nhất trong giới quyền vương 98 theo mình nhận biết được tính đến thời điểm hiện tại. Ở thời điểm server 3x, 4x và thậm chí kể cả 5x thì lượng người chơi Việt Nam qua server quốc tế chưa có nhiều. Đến thời kỳ bắt đầu khoảng độ level cuối 5x và đầu 6x đấy thì bắt đầu người chơi ở server Việt Nam, khi đấy Guyana nó sập mới sập hẳn mà đấy, người chơi ở Guyana bây giờ, người chơi ở Việt Nam bắt đầu mới ồ ạt sang thì lượng người chơi Việt Nam tham gia đông đảo. Tuy nhiên thì chưa có nhiều kinh nghiệm, thời điểm đấy người chơi vẫn tương đối là có nhiều cái mới mẻ sau khoảng thời gian nghỉ quá lâu. Ngoài ra thì về mặt ngôn ngữ nó cũng thách thức một số người chơi mới gia nhập. Người chơi phải bắt đầu một thời gian tương đối lâu, rơi vào đâu đó gần 1 năm thì mới có thể làm quen được với phong cách, phiên bản, ngôn ngữ, hình ảnh của server quốc tế, và coi như cái thời kỳ server 6x, cụm server 6x nó như là một cái bản test cho người chơi mới sang, và server 7x sẽ là server chín mùi nhất. Nó không chỉ chín mùi ở cái thời điểm đó là hầu hết các người chơi đều đạt được cái level tối đa của một võ sĩ, nói cách khác là võ sĩ được ăn học đến mức độ tột cùng luôn, đủ các tính năng, đủ các chế độ luôn. Cái thứ hai là người chơi cũng đủ các kinh nghiệm rồi. Đấy. Ở đây trong các top server từ top 1 cho đến top khoảng 1x thì mình tin rằng hiếm có người chơi nào là người chơi lần đầu, mà đa phần đều là thất bại ở các server trước đó. Thất bại được hiểu ở đây là thất bại so với họ thôi nhá, tức là họ chơi có thể tốt hơn nhưng họ chưa chơi tốt được nên lên là họ mới nhảy qua server về x này, họ làm lại, và quả thật họ đã làm lại một phiên bản phải gọi là kinh khủng khiếp luôn các bạn ạ. Trong khoảng độ 10 người chơi trong top đầu đấu trường thì hiếm có người chơi nào là lấy võ sĩ lỗi đều được trạng thái phải gọi là gần như là hoàn hảo. Đấy, các bạn ạ. Lấy võ sĩ lỗi ở đây được hiểu rằng lấy võ sĩ đấy nó không có tác dụng gì nhiều. Đấy, tốn công tốn gạo mà không gây được hiệu quả lớn. Đấy, ở đây mình thấy có mỗi ông IM Kyo là chơi chít hỏa là lọt vào top này, còn đa phần là người ta không dùng các bạn ạ. Hiếm có ông nào dùng chít hỏa, đúng không các bạn? Đấy, khôn vai. Ngoài ra thì phải nói rằng võ sĩ toàn con ngon, không có con nào gọi là yếu đuối cả. Và chất lượng người chơi thì cũng thật tuyệt vời. Các bạn lưu ý mình đang ở server 74 chứ không phải 64, mà số lượng người chơi trên 9 triệu lực chiến đã là rất nhiều, thậm chí có cả người chơi đã 10 triệu lực chiến rồi. Đấy, ghê gớm thật đúng không các bạn? Trong clip ngày hôm nay thì mình sẽ review với các bạn một con võ sĩ mà mình cũng sẽ dự định lấy nhưng chưa biết có lên đấy hay không, chính là con viện trợ Dulon. Viện trợ Dulon này ở đội hình này thì khả năng là sẽ không có giá trị tham chiến vì nó không được nâng cấp đáng kể 4 sao, chắc chắn là không có bắt môn bắt mủ gì cả, mà chỉ tận dụng một cái duy nhất đó là cái skill viện trợ thôi. Đấy. Tuy nhiên thì vì cái skill viện trợ này nó giá trị quá nên là người ta bỏ qua luôn cả cái phần tham chiến, người ta không cần thiết nữa. Thì chúng ta sẽ trong clip này sẽ xem là Dulon này có cái gì hot mà ông top 1 này ông ấy lấy về, và hoặc là có lẽ người ta lấy về người ta mới là được top 1 các bạn ạ. Một số người chơi khác thì không dùng viện trợ Dulon. Mình sẽ nhìn nhanh trong hộp top 10 người chơi ai sẽ dùng viện trợ Dulon nhá. IM Ping thì dùng 3 con viện trợ cũ, thậm chí còn không có Eli, Athena hay thần bài gì cả. Đây đều những viện trợ theo mình đánh giá là sẽ sớm phải thay đi thôi. Kai thậm chí còn dùng viện trợ tư chất 12, 13 luôn các bạn ạ. Có con Athena là tư chất 15. Les 1D, một cái tên khá quen thuộc, ông nhảy khá nhiều server, và ở đây cũng có viện trợ tư chất 15 Dulon, và đây là con viện trợ tư chất 15 duy nhất luôn. Kem Nhung đâu rồi? Rồi, gần như là full dành cho team siêu nữ. Ở đây có thêm một con viện trợ khá đều là con viện trợ vai các bạn ạ. Con viện trợ là con viện trợ cực kỳ hiếm người dùng, có lẽ là nó cũng không quá mạnh. Ai đây? I am balance, 2 tư chất 15, 1 tư chất 14. Forget full tư chất 15 trừ, không có tư chất 15 cao cả. Rồi, nhìn chung thì bộ máy chủ này số lượng người chơi viện trợ vẫn còn chưa nhiều các bạn ạ. Có lẽ họ đầu tư dành cho dàn võ sĩ chính trước, sau đó bắt đầu viện trợ sau, và mình có lẽ nghĩ là bắt đầu từ thời điểm này là người ta bắt đầu sẽ đủ lực để chơi viện trợ rồi đấy các bạn ạ. Đấy, chứ còn các tính năng mình là ví dụ như rune phím chip tinh tú hồn lực lăng mà chưa full thì chưa thể nào đề cập tới viện trợ được, đúng không? Đấy. Rồi, trước khi lao vào đánh nhau thì chúng ta sẽ lướt nhanh qua một lượt về bát môn cũng như đồ đạc mà các võ sĩ đang theo kèm. Đấy. Chúng ta có lục môn của Enzo, tứ môn của Elizabeth, phần còn lại là tứ môn của Anis, lục môn của tất cả các hội còn lại, nói thế cho nhanh. Về bộ hồn lực 5 chúng ta có sói 5 sao và cừu 4 sao. Mau rồi hề
biết thế mình không chơi sói cừu làm sao mình lên top cho thiên hạ sáo mắt ra. Thì tầm này ai cũng thấy hồn lực 5 bão tố hết cả rồi, ai cũng thấy hồn lực 5 sói cừu hết rồi các bạn ạ. Ngày xưa là hồn 5 bão tố là nhất, là vô địch, giờ thì có hay không nó cũng không quá quan trọng nữa rồi. Bộ hồn lực 5 bất khuất đang không dành cho ai cả, thay vào đó thì dùng bộ hồn lực 5 Warden bảo vệ dành cho Enzo để đảm bảo rằng Enzo gần như lượt nào cũng được tung tuyệt kỹ. Hồn lực 5 hỏa thần dành cho viện trợ Seki. Hotaru được dùng hồn lực Storm, cũng cú đá độc chiêu của Hotaru sẽ là mạnh mẽ nhất. Semiloi hồn lực cừu, Anis hồn lực sói, và cuối cùng là Elizabeth dùng hồn lực Devil. Ok, trong tương lai thì mình nghĩ sẽ phải có sự thay đổi. Eli khi mà có khiên thì hồn lực Devil nó lại phí mất cái đoạn hiệu ứng. Nhìn chung là hồn lực Bắc Pinh, các cái thằng khác này thôi mình không test được các bạn nhá. Thề run phím chip này nhìn là biết kiểu gì rồi, 66 36 viên run đỏ đúng không, còn nhìn chỉ số lực chiến đã biết rồi. Enzo có viên số 6 ngon vãi, 8,8% chỉ số sát thương thêm. Còn Elizabeth cũng viên số 6 cũng ngon vãi, thêm được đâu đó tầm 8,8% chỉ số kháng sát thương, ngon nhờ. Viên số 6 này hơi màu nó hơi không được đỏ một tí, nhưng mà chỉ số nó lại ngon các bạn ạ, thêm được tổng 5,8% sát thương và kháng sát thương. Các bạn để ý rằng nó chỉ thua một chút so với viên đỏ trên này thôi nhá. Nhưng mà viên đỏ trên này mình lấy ví dụ cái kháng chí mạng là tương đối là vô nghĩa. Hai viên này nó lại được cả hai, nên thành ra viên vàng nhiều lúc ngon hơn viên đỏ là như vậy. Anis thì được viên chí mạng. Hotaru con này cầm cái gì đây, sẽ lại cầm hồn lực phản đòn này, phản đòn kết hợp với bão tố à khá ảo diệu đúng không. Rồi, và viên cuối cùng là viên đỡ đòn sát thương của Seki. Viên số 6 của Ạc này thật ra là ngon một nửa thôi các bạn ạ, được một nửa chỉ số tốt thôi chứ không phải mắc pin nhau. Ui rồi ôi, Yashio thổ ao meta các bạn ạ, bỏ luôn, khỏe vai. Ui ôi này, chơi như hack luôn, mà đây mới chỉ VIP 13 thôi các bạn ạ. 7.200 kim cương nữa bên VIP 14, không hiểu kiểu gì. Xem thằng Yashio này chắc là tứ môn, lục môn. Ui hiểu, bỏ lục môn thằng Yashiro các bạn nào, bớ làng nước ơi, mau ơi. Sau hội xe mới này nó chơi khôn ấy, nhiều lực vai các bạn ạ. Lục môn Yashiro đã có vũ khí luôn rồi nhá. Đấy, mình tưởng mau kinh nhật, sợ thật, sợ thật. Lục môn Yashiro bỏ đi, thay vào đó thì chơi con không bỏ đi combo này. Các bạn thấy quyết đoán nhỉ? Thế là mình chưa chắc mình đã dám làm luôn. Thế đầu gấu trợ mơ vai. Chúng ta cùng đánh nhau trong đấu trường thôi, gâm thật, bó ra đi. Thì trước khi vào đánh nhau thì mình sẽ thay con viện trợ, gì nhỉ, Dulon này bằng con viện trợ Robert nhé. Đấy, mục đích đó là để chúng ta so sánh hai cái khả năng của hai con khác nhau. Đấy, xem là chúng búp cho nhau hơn được cái gì. Đấy, Robert ở đây thì búp cho nữ, trong team có 4 con nữ nên thật ra là chưa biết đường nào đâu. Vớ vẩn sau clip này tôi lại chứng minh được rằng con viện trợ Robert là phế. Quên, viện trợ gì ấy kìa. Đấy, đáng nghe bao tăng 24% tỷ lệ chí mạng này, thôi mất bốc cuối chấp nhận. Mình lại chứng minh được viện trợ Robert ngon hơn viện trợ Dulon thì chắc một cười đúng không. Đấy, hai trận cho nó khác nhau các bạn nhé. Đấy, ok. Ở đây thì có một tính năng mình chưa tra, nó là tính năng chip. Đấy. Rồi, các bạn nhìn level 8 luôn, mắc ping vãi cả xoài. Ok. Và Dulon không nằm trong hệ thống này cho nên là nó cũng không ảnh hưởng gì nhiều. Anis và Hotaru khá bất ngờ lại là những vị trí được búp nhiều nhất luôn các bạn ạ. Sát thương chính ở đây con này cũng level 8. Ôi rồi ôi, wow, hội này lấy ở đâu, lấy lắm nguyên liệu chip đỏ thề chip đỏ 2 bộ level 8 vãi xoài thật, tổng thật chịu hiểu. Mình sẽ đánh với em Pink 9, người chơi duy nhất ở server có chỉ số lực chiến trên 10 triệu. 10 triệu lực chiến đó là một cái mốc rất khó vượt qua các bạn ạ. Người ta phải full rất nhiều đồ và hầu hết các tính năng, chứ không phải là các bạn được 1-2 tính năng mà đòi lên được. Còn cái tầm trên 9 triệu thì hầu hết là full run hoặc là full tinh tú, hoặc là mỗi thứ một nửa. Đấy là có thể lên là top rồi. Nhưng 10 triệu là cái gì đấy đẳng cấp lắm các bạn ạ. Thì
Khi đấy là các bạn chỉ cần thay một hai con võ sĩ. Đấy, võ sĩ lỗi nhá, top thụt lỗi nhá, không sao cả. Các bạn chỉ cần thay một hai con võ sĩ, fix lại cái hệ thống hạc cho nó tốt tốt một chút, đảm bảo lại leo top một vụ. 10 triệu chiến đồ nó ngon lắm. Ao quẩy đẻ. Phe ta hơn phe đối phương khoảng 3.000 uy lực. Semilôi là người khởi động đòn đánh đầu tiên, kích nộ hai đồng minh. Quá tuyệt vời. Đây là Anis, chưa đến 3 triệu lực chiến mà sang thằng Saiki nó bị đấm đau ấy. Rồi, cảm giác thằng Anis này nó chọc không đau mấy đâu nhá, nhưng mà không hiểu sao đối phương mất nhiều máu cực. Thật ra Saiki chết thì cũng không ảnh hưởng gì đâu, đợt sau nó lại hồi lại mà. Rồi, điểm yếu của đối phương có lẽ nằm ở vị trí Maxima. Maxima hơn uy thì sẽ không là điểm yếu, nhưng thua uy thì lại là điểm yếu. Chắc chắn là như vậy. Đấy, các bạn để ý Maxima biến hình 2 hay 3 lần đấy. Tổng Maxima có 4 lần biến hình nếu mình nhớ không nhầm. Rồi, đây siêu thổ đứng hàng sau. Đứng hàng trước chắc nhanh chết quá. Hai vị trí Enzo và Yashiro thổ đứng hàng sau bị thu nhỏ do hiệu ứng của Anis. Rồi, đợt đầu tiên trải qua và đối phương coi như thoát nạn. Hầu hết các võ sĩ quan trọng đối phương đã đều được tung tuyệt kỹ để bật được các cái khiên cũng như là môi trường ngon dành cho team. Ở trận đấu này mình vẫn xin nhắc lại là chúng ta không có sự phục vụ của viện trợ Dulon. Thay vào đó là viện trợ Robert. 4 triệu 8, một con số thấp. Lần 2 là 7 triệu 2, rồi cao hơn một chút. Tuy nhiên thì điều đấy vẫn chưa đủ để đánh bại Yashiro. Rồi, Yashiro trâu thế. Mới lượt 2 thôi. Enzo thông thường từ lượt 3 trở đi bắt đầu mạnh lên rõ rệt. Lượt 4 thì thôi bắt đầu bùng nổ rồi các bạn ạ. Đấy là với những người chơi hơn uy ấy. Thua uy thì sẽ phải lâu hơn. Sự khác biệt của hai bên tới từ vị trí hàng trên. Bên phe ta là Elizabeth, còn đối phương là Maxima. Kể ra phe ta phải là người đánh sau, đối phương là người đánh trước, như thế thì mới hợp meta hơn, đúng không? Maxima là con hơn uy, Eli là con thua uy. Ngược lại các ông chơi server 774 đây, nhưng mà công chơi công vẫn còn chơi theo lối chơi cá nhân lắm, chưa có tinh thần đồng đội. Rồi, hai người phe ta đang bị khống chế, trong đó có Anis. Rồi, liên tục Angel nó nhồi sát thương vào Yashiro thổ. Con Yashiro thổ của IM pin 9 chất lượng thật, thầy siêu chất ấy. Các bạn nhìn tất cả các đòn đánh ở lượt 3 đều nhằm vào nó. Thật thề, mới mình tính tổng có sát thương phải có khi phải đến trên 100 triệu, nhưng mà nó không chết các bạn ạ. Khỏe vai linh hồn, khỏe vô địch luôn ý. Rồi, bên phe ta cũng có quang quốc của Elizabeth. Quang quốc này sẽ búp hiệu ứng phòng thủ rất nhiều, trong đó có cái chỉ số kháng chí mạng. Thành ra các bạn để ý rằng từ nãy ở bên mình gần như không có chí mạng mấy, rất thấp luôn. Và tất nhiên đối phương cũng như vậy thôi. Ở thời điểm tới, Elizabeth sẽ có vòng 2 và được nâng đến tầng cao nhất là tầng lục môn thay vì tứ môn như thời điểm hiện tại. Khi đấy các bạn thấy quang quốc nó còn sáng hơn, và đồng minh sẽ không chỉ bảo vệ được bởi quang quốc mà còn bảo vệ nhờ khiên của Eli nữa. Và khiên đấy còn búp trong lượt của đối phương, rất nguy hiểm. Đợt vừa rồi suýt nữa bên mình lấy được một lần biến hình của Hotaru đấy, nhờ vào pha chọc của Anis. Rồi, cái đầu tiên thấy chí mạng. Và mình nhìn nhanh hình như là Enzo biến hình luôn. Rồi, sẽ lấy được một lần biến hình của Hotaru không? 21 triệu sát thương.
Lấy được luôn các bạn ạ. Khỏe vai. Lại Chí. Hết Quang Quốc rồi mà. Mà đối phương làm gì có Eli nhỉ? Xin lỗi các bạn, hôm nay mình nhìn nhầm nhá. Đối phương là cái môi trường gì của thằng Yashio Thổ ấy. Đại địa. Đại địa của Yashio Thổ. Còn bên phe tao mới là Quang Quốc. Thảo nào bên mình thấy sáng hơn hẳn. Mình khá bất ngờ khi mà Hotaru hàng phe ta lại đứng hàng trước ấy, nhưng lại dùng run thủ. Không có hồn được 5 bảo vệ, thay vào đó dùng cho Angel. Các bạn thấy nói chung là chơi cũng bài hơi dị đấy, chứ không phải đây là bài chuẩn đâu nhá. Bài này bài khá dị đấy. Mình tin là do cái nội tại của con Elizabeth cho nên là Kyo Yukai này mới liều lĩnh đến như vậy. Elizabeth đỡ đòn hộ đồng minh tốt hơn nhiều so với Dulon. Rồi, bật sàn đấu rồi. Bật sàn đất lên rồi. Không chỉ có thế, nó không chỉ có đỡ đòn hộ, không phải gọi đỡ đòn hộ mà gọi là chia sẻ sát thương các bạn ạ. Đấy, với phần trăm tốt hơn so với Dulon nhé. Dulon chia sẻ có 25% sát thương, quá ít. Đấy. Ngoài ra nó còn búp một loạt cái hiệu ứng tùm lum từa lưa cho team nữa. Và ngoài ra bản thân nó cũng là một tanker cứng hơn rất nhiều so với Dulon. Khiên thì siêu dày và có khả năng hồi khiên, tạo khiên mới. Vãi cả xoài. Mau rồi thằng Dulon của mình. Tao chọn mày như thế mà mày phế như một con dế. Ây chà. Nào, clip này sẽ là clip đâu trận đấu sau chứ. Mới là trận đấu quyết định. Mình xem có nên lấy Dulon quay trở lại hay không. Phương pháp test chuột bạch là phương pháp chắc ăn nhất trước khi chúng ta lấy võ sĩ đấy các bạn ạ. Hãy xem những người chơi đi trước người ta dùng có hiệu quả hay không. Nếu hiệu quả thì mình đi theo, còn không hiệu quả thì thôi anh em ta quay xe. Xem một cái rau gì vậy ạ? Sáng 4 có 20 rau cải làm hết rồi. Bây giờ xem mua cái rau gì chén được. Rồi, Angel của đối phương cũng là một con Angel khôn nhỉ, chất lượng nữa. Hai bên mình siêng lại, sự khác nhau duy nhất là ở vị trí Elizabeth và Yashio Thổ. À không phải ở khác nhau hai vị trí á. Mau ông nhìn lộn các bạn ạ. Một là Elizabeth họ không có, họ có Yashio Thổ này. Hai là họ có Maxima nhưng họ không có cái gì nhỉ? Không có Semiloi. Ông bỏ sự Semiloi rồi, chứ mình tin chắc là ai em pin 9 có Semiloi nhưng không dùng đấy. Thay vào đó thì giữ lại Maxima đấy. Không phải gì đâu. Và cho mình cho đó không phải là quyết định tốt đâu. Maxima đi với Yashiro Thổ. Không các bạn ạ, I am pin 9 chơi bài châu thổ. Chắc chắn là như vậy. Các bạn để ý Yashiro Thổ lại còn được đứng sau Maxima. Nghĩa được Maxima chia sẻ sát thương cũng như búp nhiều chỉ số. Thế nhưng Yashiro lại không phải vị trí tấn công mà là vị trí phòng thủ. Thành ra là mọi đồ đều dành hết cho Yashiro. Và Yashiro chết thì tất nhiên là trận đấu sẽ kết thúc. Mình cho rằng bài của I am ping 9 cũng là một cái chiến thuật rất là dị. Có điều thì Angel không đồng tình với phương án đó. Angel là cái vị trí nó phá tất cả các loại tanker, tất cả các loại búp hiện nay, trừ khiên nhé. Khiên thì đánh vỡ khiên này. Còn đâu là nó sẽ tiêu diệt hết tất cả các thể loại. Khi mà đối phương mất Yashiro Thổ rồi thì các bạn để ý rằng sát thương nó sẽ nó sẽ lan ra toàn bộ phần còn lại của đội hình. Cho nên là cái bài Yashiro Thổ hiện nay ấy, các bạn nào phải dùng ấy là sẽ phải dùng theo kiểu đúng theo kiểu I am ping 9 này. Tức là búp phun đồ cho nó luôn, làm thế nào tất cả all in for Yashiro. Yashiro sẽ hấp thụ tất cả các loại sát thương và không được chết. Thế là team thắng. Còn đã dùng Yashiro nhá mà lại để nó chết thì thôi, sát thương nó lan hết sang đồng minh. Hay nói khác, các bạn đang thi đấu chấp người rồi, kiểu gì các bạn sẽ thua thôi.
Rồi, một con Enzo chất lượng. Ở thời điểm hiện tại thì không có quá nhiều S-Max Enzo đâu, nhưng mình tin là trong vòng khoảng độ 1 tháng nữa thì tôi lại nhát nhả. Đấy, khi mà các gói limited gift pack tiếp tục nó được ra mắt liên quan đến Enzo. Lần trước là lần bán lần đầu tiên. Lần bán lần đầu tiên đấy thì nhiều người vẫn còn nghi ngờ đúng không? Vì lúc ý Enzo nó vẫn chưa có nhiều lắm. Bán xong rồi người ta bắt đầu người ta vào người ta test cái đánh chán đánh chê rồi thì người ta mới nhận ra. Đấy. Nhưng mà sẽ khả năng bị xáo động các bạn ạ. Vì sắp tới có thể sẽ ra Diamond hoặc là Iori. Diamond và Iori cũng là những vị trí đả cực kỳ đặc biệt. Đấy, nó ra cùng thời với Enzo. Đấy, sức mạnh cũng là gọi là 19 110 các bạn ạ. Rồi chúng ta sẽ bật qua trận mới các bạn nhé. Chứ đến tầm này thì đối phương chỉ có đứng chịu đựng thôi, chứ không thể gây được sát thương. Cũng phải nói rằng semi lôi quả thật nó vẫn là khắc tinh của Enzo các bạn. Ok, Inis cứng nhỉ. Nào, bây giờ mới bắt đầu đến phần gọi là phần tác phẩm chính, khi mà mình sẽ đưa vị trí Dulon vào. Đây mới là con tanker chuẩn luôn, con viện trợ chuẩn nhất tới thời điểm hiện tại. Dulon đầu tiên phải kể tới có một cái hiệu quả mà không ai có được, đó là ở cái đẳng cuối cùng nó cộng thêm tới 2 lần viện trợ thay vì 1 lần viện trợ các bạn ạ. Mình nhìn nhanh cũng là viện trợ tư chất 15 nhá, nhưng sai key đoạn dưới các bạn nhìn đấy có cái chữ exchange chỉ có cộng 1 thôi, còn kia đây là cộng 2 thôi. Đấy là một cái mà không ai có. Ở đâu rồi? Đây rồi. Là cộng thêm 2 lần nữa các bạn ạ. Chúng ta cùng xem là tổng vệ sinh thì Dulon búp những cái gì cho team nhá. Robert thì nó búp công, búp chí mạng cho team nữ, chủ yếu là như vậy. Còn Dulon thì búp cái gì cho team. Còn đâu bản thân Dulon theo mình không có sát thương đâu, đừng có quan tâm nhiều. Vâng ạ. Vâng ạ. Vâng ạ. Cháu ấy rau gì cũng được. Không rồi cháu định mua cái bắp cải về xào cũng được. Thế tí tao ra dụng bà bé, các bé nhiều. Vâng ạ. Tao ra ngoài tao xem nó bán hoa nào. Vâng ạ. Vâng ạ. Gây thêm từ 40 đến 60% mà không, cái này cũng là sát thương của Dulon, không quá quan trọng. Bắt đầu từ đẳng nào đây? Đây đẳng lam này. Đây đẳng lam này cũng bình thường. Đó là kích hoạt cho một võ sĩ đồng minh bên phe ta. Đấy, có độc chiêu. Đấy, từ không có độc chiêu đến có độc chiêu, không quá quan trọng đúng không? Đây rồi đẳng tím là hồi máu cho đồng minh này, 32% máu cho đồng minh có chỉ số máu thấp nhất. Đẳng cam tăng tới 10%, tăng tới 30% tỷ lệ chí mạng cho võ sĩ hàng sau phe ta. Mau ghê đấy. Cuối cùng đẳng đỏ đó là hồi tới 320 nộ cho một đồng minh bên phe ta chưa full nộ, ưu tiên hàng sau. Tăng cho toàn bộ đồng minh thêm 10% chỉ số sát thương. Như vậy chúng ta có búp nộ, búp chí mạng, búp sát thương và hồi máu. Đặc biệt là hồi nộ siêu nhiều luôn các bạn. 320 nộ là khoảng 1/3 thanh nộ đấy. Còn bình thường chỉ là 200 nộ thôi. Và đoạn cuối cùng này được cộng thêm tới tận 2 lần. Như vậy tổng cộng Dulon sẽ có 4 lần tung viện trợ. 4 lần ra được viện trợ. 4 lần ra viện trợ như này thì sẽ phải đến lượt thứ 8 các bạn ạ. Kinh vãi. Ok. Ngoài ra thêm mấy quyển sách láng pháng này nữa thì Dulon sẽ búp được thêm, mỗi lần tụ kỹ sẽ làm cho 2 võ sĩ ngẫu nhiên bên phe ta ở hàng trước tăng 8% tỷ lệ kháng sát thương tuyệt kỹ, 15% tỷ lệ kháng chí mạng cho một võ sĩ hàng trước phe ta nữa. Đấy, ngẫu nhiên. Ok. Nào, thử xem mà búp ra sao. Dulon là viện trợ tư chất 15 cho nên là nó sẽ tăng thêm các chỉ số khác cho toàn bộ đồng minh nữa. Đấy, các bạn để ý lực chiến nó có nhỉnh hơn một chút. Ông nào lại vừa test máy đây? Chính là IM Ping các bạn ạ, đang điên cuồng đánh trả. Chắc chắn IM Ping đang khá khó chịu khi bị một người chơi có chỉ số lực chiến thấp hơn đánh bại. Nhưng mình nghĩ rằng đó chỉ là cái khó chịu nhất thời thôi, chứ nghĩ cho kỹ ra thì hơn cũng chả là bao các bạn ạ. 98 với cả 100 thì khác đếch với nhau. Cái chính là phe của Kyo Yukai hơn uy lực, đã là hơn nhiều rồi. Đấy. Và cái vị trí phòng thủ bên đối phương là con Maxima ấy, lại là vị trí đáng nhẽ phải là hơn uy, thành ra tôi điểm nhất.
Điểm thứ hai phải nói rằng con viện trợ Dulon là thứ mà anh em pin 9 chưa có. Quảng cáo thế là đủ rồi. Mạng xoay nhanh người ta vào đánh nhá. Đến giờ nấu cơm rồi đấy. Mình quên không cho tham chiến rồi. Chả cần đúng không? Kể ra cho nó tham chiến nên nó thí thêm một mạng thì tốt hơn. Nhưng mà thôi không sao các bạn ạ. Vì chưa chắc võ sĩ nào bên mình đã chết đâu. Với cái phong cách là đỡ đòn hộ đồng minh của Elizabeth thì thề đồng minh khó bị giết lắm. Chia sẻ hộ sát thương là cái kiểu mà là chết cùng chết, sống cùng sống. Đấy, không phải là cái kiểu là một con đỡ hết xong rồi chết là đứt hết. Đấy là kiểu Iyashiro. Đấy, mỗi con có phong cách phòng thủ khác nhau. Khi các bạn hiểu bản chất của nó và tận dụng tốt thì các bạn sẽ không gặp bất lợi trước đối phương đâu. Còn cả hai bên mà cùng dùng tốt thì đấy mới là những cuộc chiến gọi là cần phải xét thêm những cái yếu tố khác, đúng không? Đồng minh đi kèm với chúng, khắc chế lẫn nhau vân vân mây bay. Rồi, chúng ta đang ở lượt số 2. Đá mệt nghỉ cũng chưa thể giết được thằng Yashiro ở đâu. Nó rất trâu. Ở lượt trước chúng ta đã xem rồi. Dulon thì mình xin nhắc lại là bút chí mạng. Còn đâu chủ yếu là thiên hướng về phòng thủ, bút phòng thủ. Có một cái tấn công là bút chí mạng, một cái bút nộ nữa nhỉ. Bút nộ cũng là bút về tấn công chứ. Saiki nó vẫn nảy được lên chí mạng. Đau phết đấy. Đây là viện trợ Dulon. Rồi các bạn nhìn búp tùm lum tờ lưa luôn. Quảng Quốc. Yashiro trâu nhỉ. Rồi, bao cái con Angel nó đang vẫn dã man thật đấy. Nhưng mà mình cũng có cảm giác một cái đó là thằng Saiki Demon nó rất là dễ chết nhé.
Ngay cả những lượt đầu tiên khiên sói cừu, meta mấy các thứ ngon lành nhưng mà nó vẫn bị đánh chết, thường xuyên bị đánh chết luôn. Rồi, khả năng cao là sẽ ăn được Yashiro ngay lượt này đây. Đối phương đúng thật là không có Sumiloi, quân bài hiếm hoi khắc chế được Enzo. Rồi, quá dễ dàng để giết được cái thằng Saiki. Nhưng mà mạng nó nhiều quá, giết nó một mạng không vào thấm vào đâu. Rồi, lượt 4 rồi. Và Yashiro vẫn rồi, ok. Nó chảy máu mà chết mà. Có khá nhiều cách để giết Yashiro. Độc chiêu đánh theo phần trăm máu tối đa của Enzo cũng là một trong những đòn lợi hại. Cái thứ hai là chảy máu của hồn lực 5 bảo vệ. Cũng là những cái giết được Yashiro bên đối phương. Mà mình nói thật, cái tay Kyoyukai cũng rất cáo già. Các bạn để ý rằng không phải nghiễm nhiên mà hắn lại cho Hotaru hàng trước đối thủ, nhưng lại cầm hồn lực 5 bão tố. Ông có tung được tuyệt kỹ đách đâu, tàn đánh độc chiêu tung được tuyệt kỹ mấy đâu. Đấy. Và các bạn để ý rằng tuyệt kỹ của độc chiêu của nó thì lại auto êm vào, ngắm vào Yashiro. Đấy. Và cái độc chiêu đấy lại là nguyên nhân gây ra chảy máu lớn nhất dành cho Yashiro thổ. Đấy chính là cái lưỡi dao giết chết thằng Yashiro thổ. Cú đá sắc lẹm. Trông thế thôi Yashiro thổ đau lắm đấy các bạn, bị đá đấy đau lắm, chảy máu dần, chảy máu mòn đến chết đấy. Rồi, đây là viện trợ Dulon lượt thứ 5. Team thật ra mình thấy là không có vẫn thắng xứ rồi. Thật luôn. Có thì cảm giác nó nhanh thắng hơn thôi, chứ ông này bao còn phải lấy cũng thắng thể. Ông thừa giấy ông vẽ voi. Đủ sư hết các võ sĩ rồi đúng không? Hồn lực của nước ngon hết cả rồi. Ông áo còn gì ông nghịch danh ông chơi viện trợ. Chứ mình thấy cân đích nhỉ. 28 triệu sát thương của Enzo. Server còn nhiều người chơi khác nhưng giới hạn thời gian nên mình chọn một người chơi mạnh nhất thôi nhé. Thì thật ra ông IM Ping này chưa chắc đã mạnh nhì đâu. Mình chọn người chơi mạnh nhì thôi. Nhưng thật ra mình đoán chưa chắc IM Ping 9 nó mạnh nhì. Còn đâu nếu như mà họ mà IM Ping 9 mà hơn Uy thì đúng sẽ là mạnh nhì. Thua Uy thì lại khác. Chỉ một con Enzo đủ mạnh và một con Elizabeth đủ cứng là sẽ vượt qua được Ping thôi. Phải thêm một cái bài đều đều nữa. Đó là cho hồn lực 5 bão tố dành cho Hotaru cho nó phản kích, cho nó đốt mòn máu của Yashiro đi. Rồi, mất một lần biến hình với Enzo nó không là cái gì hả bạn. Enzo là vị trí có nhiều lần vị trí tử nhất luôn. Thì mình thấy Inis cũng không bằng ấy. Inis cần phải có điều kiện này điều kiện kia. Enzo điều kiện quá dễ. $7 triệu, 6-7 triệu là hơi thấp đấy. Có điều thằng này trâu quá. 8 triệu rồi, đợt này chắc chắn là chết. Đấy, cú đá cuối cùng nó theo phần trăm máu tối đa mà. Ok, nhìn chung là kế hoạch của áo IM Ping 9 bị phá sản.
Chứ mình thấy viện trợ Dulon đúng là có búp nhiều thật, búp nhiều chỉ số thật, tung được ra nhiều lần thật. Nhưng mà chìa khóa của nó thì nó không phải là chìa khóa chiến thắng đâu. Ai cầm Enzo sẽ thấy rằng để cho Enzo bị đánh là thích nhất. Nó lên nhanh mấy cái tầng hiệu ứng. Mình quên mất cái tên tầng là tầng gì rồi. Mà ngoài ra thì nó nhiều lần biến hình á. Không cho nó bị đánh thì nó biến hình đi chắc không dùng tới. Không dùng tới thì lại phí đi. Rồi đây là lượt thứ 7. Rồi, chưa đủ sức để giết được, để làm cho Hotaru biến hình được. Như này mới được các bạn này, 30 triệu sát thương biến hình cả hai con luôn. Khỏe vãi linh hồn Enzo. Có lẽ trận đấu kết thúc được rồi. Hotaru một con nhây khi có đủ số lượng đồng đội đứng trên sân để nó chia sẻ sát thương, mỗi người lĩnh một ít. Chứ bắt một mình Hotaru ăn đòn cả thì nó cũng không chịu được. Dẫu sao nó cũng chỉ là một cô gái mà thôi. Một mạng đầu tiên của Semiloi. Còn lại chưa ai chết à? Thế nên là tham chiến nó không có ý nghĩa đúng không? Em phải có người chết thì tham chiến mới có ý nghĩa. Không có người chết thì tham chiến để làm gì? Có được tham chiến đâu mà cần tham chiến, đúng không? Bỏ qua luôn phần tham chiến, chơi mỗi tính năng viện trợ. Thật như thế rồi các bạn ạ. Enzo tung được kỹ liên tục và không ai cản. Hotaru và Semiloi là những vị trí có khả năng cản được Enzo. Đối phương khá đen nhưng Hotaru lại không bị chạm vào. Rồi, trận đấu mình cho rằng đã ngã ngũ rồi. Đối phương gần như không có bài nào để xuyên phá được hàng trước và hoặc là móc lốp vào hàng sau. Enzo đánh thì không có gì để ngẫu nhiên cả. Khi mà con nào bên phe ta toàn đầy chan máu à. Thề các bạn nhìn máu nó tràn ra luôn. Thấm đấy, ai đi chọc thấm phết đấy. Rồi, Saiki bão tố luôn. Hay đấy. Rồi, Semiloi chính thức ra đi. Enzo đúng là không thể coi thường được. Vâng, vâng. Sát thương của Elizabeth gần như bằng không. Bao rồi. 50 mấy nghìn rồi sát thương thì ăn thua gì. Thế mà mình đọc con Eli cũng cảm giác câu mình viết sát thương cảm giác ghê lắm ấy. Thôi xong phim rồi các bạn ạ. Không ai cản cả. Nên là các bạn nào mà chót gỡ Semiloi ra rồi thì theo mình là phải lâng lại lên nhá.
Không ai cản được con Enzo với lết đâu. Nó cứ các bạn tưởng tượng nó giật do như thế thì máu đâu mà đỡ được, lại còn ám thương nữa. Nó giật vào trong lượt của họ, nó giật vào đầu lượt của mình nhá. Thế cái loại Enzo này nó trâu lắm. Đấy. Ui rồi bên mình cũng chết semi lôi rồi. Nhưng mà quan trọng là ai chết trước đúng không? Đấy, hai bên tất nhiên cùng sẽ chết. Enzo nó sẽ giết hết thôi. Nhưng mà ai chết trước? Chịu, không làm thì ăn, không làm thì không. Rồi, có khiên không? Có khiên, không có khiên. Thế nào cũng có khiên. Đánh độc chiều là ra khiên các bạn. Rồi, đam to phết rồi đấy. Đoạn cuối là đam to đấy, Inis đam to ấy. Rồi, nát bét ben ben này. Giật mấy chục triệu ở xa tường này, đỡ làm sao đâu. Đấy, Eli lại tạo khiên các bạn kìa. Đấy, bao giờ không chết được. Đấy, tầm này đỡ được có phải có khiên. Đấy, thứ hai là semi lôi. Đấy, nhưng mà semi lôi không cản được mãi đâu, kìa cầm chừng thôi. Đấy, cầm hơi thôi. Rồi, một chiến thắng quá rõ ràng rồi. Enzo cả hai bên đều thi đấu hết sức xuất sắc. Và đây là một trận đấu không cân sức khi mà hàng thủ bên phe ta là tốt hơn hẳn. Vai trò Yasuo đến thời điểm hiện tại có thể khẳng định rõ một điều là đã thua kém so với Elizabeth rồi, không còn nghi ngờ gì nữa. Vòng 2 khả năng cao Elizabeth sẽ được nhiều người lấy nếu như thiên hạ còn kim cương, còn không thì họ phải chờ những con tanker tiếp theo như là Mary, Yuji vân vân và mây mây. Clip xin dừng lại ở đây, mình đi nấu cơm nhá. Hẹn gặp các bạn trong các buổi livestream tiếp theo. Bye bye.